Thịnh ơi. Dạ dạ. Ôi chào Thịnh. Dạ, dạ, Khỏe không con? Rồi sao hôm nay thấy râu ria ra tùm hết nè. mới ra. Mới ra hả? Mới chạm mà tại À vậy hả? Rồi. Dạ đây là ba. Dạ ba. Thịnh. Dạ ba đó. Ô, anh cũng bị khiếm thị luôn. Dạ ba người khiếm thị mà. Ba xã cũng khiếm thị luôn anh ạ. Rồi. Cả nhà ba hai người sanh thành ra cũng đều gì hết. Dạ. Dạ. Ồ. Mời anh ngồi, anh mấy anh chị ngồi. Ủa Thịnh còn em út gì không? Dạ không, mình đứa một à. Dạ. Coi như hai anh chị có một mình cháu thôi. Ủa hai anh chị cũng khiếm thị rồi sinh cháu cũng khiếm thị luôn hả? Dạ. Có nước. Dạ. Rồi đây bằng giấy khen quá trời này. Dạ. Còn giấy khen thì còn mà. Của con là xác lập kỷ lục nè, ý chí kỷ lục. Chưa treo hết. Việt Nam còn cái châu Á là cất rồi. Dạ. Tại vì đỡ hôm trước là bị bão đó. Dạ. Mưa nó ướt ra. Ủa cái ở đây là nhà mình hả? Dạ đây nhà anh. Nhà dạ. mình đó. Dạ dạ. Cất tình thương đó chú ạ. Ồ, nhà này nhà tình thương. Dạ. Ồ. Cất năm 2003. Dạ. Dạ dạ, đây coi như đây mười mấy năm rồi, gần 20 năm rồi. Dạ. Dạ. Mời anh. Ồ, có 2003 đây là. Dạ. Đây là thuộc thị xã Ninh Hòa. Dạ. Phường Ninh Hiệp, thị xã Ninh Hòa, đây nhà của bạn. Hôm nay thì tranh thủ buổi trưa hôm anh vừa đi xuống từ Đà Lạt sau khi làm quà tặng bất ngờ Đà Lạt rồi chuẩn bị chiều nay làm quà tặng bất ngờ ở tại Nha Trang. Chạy còn hơn tên lửa nữa. Tối mai thì ngày 29, tối mai là tối ngày 29 tháng 3 thứ hai thì chương trình show diễn bất ngờ để cùng với bạn Ngọc Thịnh, chương trình quà tặng chương trình show diễn cuộc đời cùng với bạn Ngọc Thịnh sẽ diễn ra tại đầu tôi nó bị lát rồi mà tôi Hào nó quay phim nó liếc tôi nó cười tôi biết rồi. Chiều mai ngày 29 tháng 3 vào lúc 18 giờ tại Champa Resort, Champa Island Resort thì sẽ diễn ra chương trình show diễn cuộc đời cùng với bạn Ngọc Thịnh. Mời các bạn đến đón xem nha, đến xem trực tiếp hoặc là xem trên livestream trên YouTube và fan và Facebook của Colorman. Ủa mẹ con đâu? Dạ mẹ con đang về, tại mẹ con đang ở trên hội người mù á. Đang trên hội hả? Dạ. Ồ. Rồi mới bữa trời râu ra quá trời râu luôn này. Dạ tại May chú Thanh Điền cũng mới vừa xuống luôn đó. Dạ. Chú Thanh Điền mới xuống mới hạ cánh. Dạ. Chú Thanh Điền nói đi gì bay lẹ quá. Rồi mình sợ ổng mệt, hỏi ổng chóng mặt ổng có mệt không, nói không. Bay lẹ quá giờ cho bay về Sài Gòn để mình tưởng hết hồn, tưởng anh nói anh mệt, cuối cùng là bay về Sài Gòn bay ra được mới cho nó đã. Bay chưa đã gì tới chưa gì thấy tới rồi. Đợt ông nó đi không được. Nghe nói không đi xe máy được, không đi xe hơi được mà bây giờ đi máy bay được luôn mới ghê chứ. Ủa nhà mình có làm ra luôn cả cái ở nhà mình làm massage luôn. Ở đây hôm nay có 3 cái giường làm massage luôn nè bà con. Ủa đây ai làm? Anh với lại vợ chồng em làm đó anh. Dạ. Em với bà xã em làm. Dạ. Ban ngày thì trên hội làm chổi, tối về coi như đây làm massage đó. Trên hội làm chổi hả? Ủa qua quay chổi đâu vậy? Dạ trên hội á, trên hội người mù á, cái trên đây chút mấy trăm mét anh. Ăn ở tập trung đó, sáng là vợ chồng em cũng bên đó, hội Thịnh cũng sanh trên đó luôn. Dạ. Dạ ăn ở trên đó, sau nhà nước có cho cái nhà tình thương đây rồi tối hai vợ chồng về em làm cho bố ở nhà. Dạ. Ôi vậy nó không rõ không mình ở đây cách đây hội cách đây bao nhiêu xa? Dạ 700 mét anh. 700 mét hả? 700 mét hả? Hay mình qua bên hội? Dạ. Vậy đó mình qua bên hội rồi xong thì để cho bà con biết cái nơi làm việc của bố mẹ của bà Ngọc Thịnh. Dạ. Rồi Thịnh cũng ở bên đó luôn hả? Dạ dạ. Dạ, con thì con đi lên đi xuống, rồi con ở nhà con học đờn rồi xong con. Hôm qua chú thấy con đờn mà mẹ con hát ở đâu? Dạ đó trên hội á. Trên hội hả? Dạ. Ồ, hay mình qua đó mình quay một đoạn bên đó cũng. Dạ dạ.
để cho bà con cô bác thấy cái công việc hàng ngày của gia đình của Thịnh. Nhà cụ thì nó nằm ở đây hết, còn cái đèn có mấy cây đó. Dạ, cũng có đèn cổ đèn ộp. Thì mình qua đó mình quay chút để cho bà con ta thấy ha. Dạ xin lỗi anh, quý danh là gì anh? Dạ em là Lộc, tên Lộc ạ. Anh Lộc, dạ. Anh Lộc năm nay bao nhiêu rồi anh? Dạ năm nay là sinh năm 69. Dạ. Ôi, 1969. 1969 hả? Bằng vậy bằng tuổi mình á. Dạ. Ồ, ba con bằng tuổi chú á. Dạ. Sinh năm 1969, tuổi gà luôn. Dạ. Anh sinh tháng mấy? Tuổi thật ra thì trong cây xanh 1969, nhưng mà thật tuổi âm là coi như là tuổi ngọ. Tuổi ngọ là sinh năm 66. 66. Tại vì hồi đó còn lớn. Rồi con cũng thừa hưởng râu tóc của ba con nè, chú ơi. Râu ngoài nón là ba đúng không? Dạ. Trời, gia tài hai vợ chồng có một đứa mà cũng cũng khiếm thị bẩm sinh luôn hay? Dạ, bẩm sinh luôn anh ạ. Ủa rồi lúc sinh cháu ra là nó hay là có một cái cơn bệnh gì không anh, hay là lúc sinh ra là bình thường rồi sau đó mới bị khiếm thị? Dạ là như thế này anh, là coi như là hai vợ chồng coi như là có khi mà mang có bầu đó, bà xã có bầu đó, coi như là 7 tháng rồi sau coi như đi hai vợ chồng vác chổi đi bán đó anh. Đi bán coi như không thấy đường, nó đi rồi sụp xuống lề đường đó. Rồi bị động thai, rồi đem về bệnh viện Ninh Hòa đi nằm cấp cứu, rồi coi như ra máu quá, rồi coi như đúng 7 tháng 10 ngày rồi mổ cháu nó ra, là coi như bỏ nuôi trong lồng kính đó anh. Trong lồng kính đó. Trong lồng kính khi non tháng nhỏ quá, rồi khi mà lấy ra ngồi thì không có bú được sữa mẹ, nên là mẹ mất sữa, thành ra uống sữa ngồi yếu lắm. Khi mà đến 10 tháng tuổi rồi á, thì những người tới thăm á là coi như là lấy đồ chơi đưa cho cháu nó, thì tay chân nó yếu, nó rất là yếu, mà mắt sao nào nó cũng không có hướng theo cái đồ chơi, thành ra người ta nói là nghi cơ là bệnh mù. Cho nên đưa vào bệnh viện Nha Trang á, bác sĩ Phú khám nó cũng không phát hiện ra bệnh gì. Mới nói là có khả năng là nghi cơ mù, nên mới chuyển viện trong thành phố Hồ Chí Minh đó, viện Sanh Pôn đó. Vô trong đó thì bác sĩ trong đó cũng không tìm ra nguyên nhân nào. Bác sĩ nói để chờ bác sĩ nước ngoài về rồi kiểm tra. Sau khi đó thì trong thời gian đoạn đó thì được hộp thư truyền hình của tỉnh Khánh Hòa đó cho số tiền, cho nên hai vợ chồng nóng ruột quá mới xin là chuyển ra viện Hà Nội, mắt Trung ương á, Hà Nội á. Ra đó thì bác sĩ ngồi đó chẩn đoán là bị mù não, là cháu nó bị bẩm sinh rồi, không thể cứu chữa được. Thì nói chung là cái lúc ở giai đoạn là hai vợ chồng mất hết tất cả rồi, lúc đó buồn lắm. Tại vì nghĩ là hai vợ chồng như thế này là thương nhau rồi kiếm đứa con, rồi sau này đỡ nương tựa bằng bà con đó, nó có nhờ cái ánh sáng của con, nhưng không ngờ là bất hạnh lại chồng bất hạnh, cái nỗi khổ như vậy. Thì lúc đó thì hai vợ chồng cũng ấy lắm, mà nghĩ bây giờ làm sao này, giờ mình như vậy rồi con vậy phải thương hết tình cảm mà để dành cho con. Thì cố gắng hai vợ chồng cứ làm chổi cả ngày lẫn đêm vậy đó để mà mua sữa cho con uống. Bố nó lớn mà trời Phật cũng thương, là nó lớn trưởng thành, nó lớn dần dần. Sau đó thì cũng cho cái năng khiếu là như vừa âm nhạc. Từ đó thì hai vợ chồng nghĩ coi như là đối với người ta sáng mắt thì cho con đi đại học, của mình đó thì sanh đứa con như vậy đó. Thì thôi giờ cố gắng bằng cách nào cũng cho con để nó thắp sáng cái niềm ước mơ của con, để cho nó học âm nhạc, có cây đàn để làm bò bạn với nó cho nó vui. Thứ hai nữa là sau này nếu mà nó trưởng thành lớn lên thì nó cũng có một cái gì đó có ích với xã hội, thì con nó cũng là trong một cái điểm tựa tinh thần của hội người mù, cũng như nó cũng có cái vai trò của xã hội, cũng vui cho đời nó. Nên là chính vì vậy mà hai vợ chồng cố gắng để làm. Nhưng mà thực ra là Thịnh được trưởng thành là cũng nhờ cái sự tình thương của cộng đồng xã hội, chứ nếu mà không có sự chung tay góp sức của bà con gần xa thì chắc chắn là hai vợ chồng cũng không thể nào mà nuôi dưỡng cho Ngọc Thịnh được như ngày hôm nay. Vậy là Thịnh 7 tháng 10 ngày là chào đời. Cũng đặc biệt đó nha. Đặc biệt lắm anh. Rất đặc biệt. Trong khi đó thì non tháng lắm, mà cũng may là cũng ai tới thăm cũng nói chắc chắn là hai vợ chồng không có thể nào mà nuôi được Ngọc Thịnh được. Tại vì non tháng quá. Mà trong cái điều kiện của hai vợ chồng là khổ, mà lại coi như là không thấy đường nữa, cho nên chăm sóc làm sao. Mà cũng may lắm anh, coi như là Thịnh đấy,
là nằm trong đống đốt luôn á, coi như là đốt bỏ trên cái nôi á, xung quanh là đốt không, mà bụi đốt là sốt lắm. Nhưng mà hai vợ chồng làm, nhưng mà sao trời cũng khiến sao là cháu nó cũng không sao hết. Cứ nằm ngủ như vậy là cho bố mẹ làm, nó biết cái phần gì không sao, đỡ cho bố mẹ làm chổi rồi có tiền mua sữa cho uống nha. Ủa nhưng mà ở nhà là anh với chị là trước đây có người nào biết nhạc không, mà cuối cùng là Thịnh lại chơi nhạc giỏi vậy? Không anh, coi như em thì nó thực ra không có biết hát với nhạc gì hết trơn á. Mà mẹ của Thịnh thì coi như là có cái giọng hát. Mà phía ngoại thì cũng biết hát. Cậu gì ông ngoại rồi cũng biết hát hết đấy. Cho nên có hình như là mang cái âm hưởng của phía ngoại. Mang cái gen di truyền phía ngoại hả? Dạ. Ủa mẹ con hát tốt không con? Hát tân cổ. Hát tân cổ hả? Dạ. Ồ. Dạ. Ủa nhưng mà mẹ của Thịnh là cũng người ở Khánh Hòa luôn. Dạ. Người ở Ninh Hòa luôn. Dạ, người Ninh Hòa luôn anh. Ồ, vậy là ba mẹ đều ở người Ninh Hòa hết. Cách đây mấy cây số chú ạ. Ba con thì ở Ninh Giang, ba con thì ở xã Ninh Bình, dạng khác xã vậy thôi. Ba con xã Ninh Giang, mẹ con xã Ninh Bình. Dạ. Còn ở đây là Ninh Hiệp. Ninh Hiệp. Dạ. Cái khu này khu mới anh ạ. Dạ. Khu mới, dạ. Khu mới của Ninh Hiệp. Là cái này là nhà tình thương ngày xưa là nhà nước cho hả? Dạ, nhà nước cho đó. Rồi ai cho tiền mình xây cái nhà này lên? Cái nhà này là coi như là bên quỹ từ thiện xã hội tỉnh á, ủng hộ cho 10 triệu. Rồi bà con dòng họ thân tộc nội ngoại á, rồi ủng hộ để giúp đỡ thêm. Dạ, để xây lên cái nhà cho hai vợ chồng với đứa con ở. Vậy bây giờ cái nguồn thu nhập chính của gia đình mình là vẫn là hai anh chị? Dạ, là làm ở trên hội, là làm chổi, rồi coi như làm thêm cái nghề massage cho bóp đây anh. Thì bà con tới làm á, nói chung là bà con đây cũng rất là thương tình cái hoàn cảnh của vợ chồng á. Cho nên bà con khi đâu nhức mỏi là cũng tập trung vào đây để làm. Trước là đỡ mỏi, sau cũng như là ủng hộ cho vợ chồng có tiền đó sống. Thì trung bình là thu nhập một tháng hiện tại bây giờ của gia đình mình được, anh với chị cùng làm thì tổng cộng được khoảng bao nhiêu anh? Dạ, cộng hết với Thịnh đầu luôn rồi chắc cũng lệ tháng cũng được 5 triệu đó anh. Dạ. Ủa Thịnh luôn hả? Dạ, Thịnh. Ủa Thịnh đi biểu diễn thì cũng người ta không có. Dạ, thì Thịnh bây giờ nói thật ra thì Thịnh nó mới mở được cái phòng thu âm phối nhạc đây đó anh. Phối nhạc đây thì cũng hơi khá rồi được. Chứ còn trước đây thì bây giờ làm ở show đám cưới ở Ninh Hòa đây thì một show đám cưới chỉ là 350.000 đồng anh. 350.000 đồng và mỗi lần đi thì phải xe cộ nữa. Xe nữa, chi phí nữa anh. Trừ ra. Nhưng một ngày có khi đi show về cũng còn có 100-200 mà không tới nữa. Nhạc cụ organ thì con đánh thì con thay đổi liên tục, thành ra cứ dạng như là cứ mua nhiêu tiền của con á thì cũng để dành để mua nhạc cụ hết, chứ cũng không giúp ba mẹ nhiều. Nói chung là mấy năm nay thì giờ nó để dành, là vừa rồi nó làm được cái phòng thu âm đó, mơ ước của Thịnh. Rồi coi như lâu thì cứ đổi nhạc liên tục, coi như cứ mua theo cái nhu cầu. Tại vì con đánh, nói chung là đánh khi mà mình trình độ mình lên cao thì cái nhu cầu nhạc cụ nó cũng lên cao á. Thành ra phải lúc cũng thấy ba mẹ làm cũng khổ, thành ra cứ không có xin tiền ba mẹ mà tự con làm rồi cũng kiếm rồi mua nhạc cụ thôi. Rồi con giờ đi show. Nãy chú nghe nói lúc mà chú trước khi chú đến đây con đi đám cưới hả? Dạ. Đám cưới bây giờ. Ồ, đám cưới ở đâu con? Dạ gần đây. Ồ. Cũng cách đây khoảng cỡ 7-8 cây số. 7-8 cây số hả? Dạ. Để đi tiền xe xuống dưới là hết nhiêu? Dạ, tiền xe xuống đó thì 50. Vòng đi vòng về thì 100 ngàn. 100.000 xuống được. Nhưng mà đâu phải show nào cũng được 350 đúng không? Dạ, tùy theo show chứ. Nói chung ta ok nhiêu mình làm nhiêu. Dạ đúng rồi. Thì hiện tại thì con cũng đang làm với lại cái ban nhạc ở Ninh Hòa á. Ban nhạc tên chú Đạt, cũng như chú đó là con trai của ông thầy sư phụ con. Đại sư phụ con là mất cách đây mấy năm á. Giờ con trai của ổng kế nghiệp lên thì ông nói thôi giờ mày cũng như về đây làm chung chú, rồi có ít ăn ít, rồi có nhiều ăn nhiều vậy á. Dạ, là chú đó đứng ra thầu. Rồi cứ một xô gì trả tiền cho con. Còn nếu mà con đi lẻ tẻ kiểu này thì người ta ok nha, mình
Được nhiều hay nhiều? Dạ, mà con cũng không có đi đâu á, nói chung là lâu giờ con cũng không có đi đâu, cũng ở đây thôi chứ cũng không có đi đâu, tại vì nói chung là chỉ có cái bên nhạc đó thì được thôi, chứ còn những cái bên khác đó thì ở Ninh Hòa đây là nó cũng hơi khắt khe cái chuyện là người khiếm thị là không đi tới mấy cái đám tiệc được. Nó sao kỳ vậy? Dạ. Tức là người ta hạn chế hả? Đám cưới là đám cưới cái nhiều Ở Sài Gòn thì nó rất là dễ, nhưng mà ở đây thì rất là khó. Cái nhiều nhà họ hay còn cái mơ tín là coi như là người khuyết tật đó anh. Người khuyết tật là tới không có may mắn. Dạ. Nên là cái vấn đề đó nó cũng có cái hạn chế, mặc dù là tài năng thì có, nhưng mà vấn đề đó thì cũng còn quý như là như con đánh là tốt hơn những người thấy ở chỗ đó, nhưng mà người ta cũng không kêu con để kêu người khác, tại vì nguyên nhân là tại vì mình tới gây, ta suy nghĩ là mình tới là gây xui xẻo cho cái nhà đó. Trời đất ơi. Quý vị các bạn nghe thấy đau lòng không? Thật sự thì nói chung là có những cái tập tục tập quán, nhưng mà mình cũng không biết nó xuất phát từ đâu, nhưng mà nghe thì thấy cũng thật sự cũng rất đau lòng. Hiện tại giờ thì nói chung là con trước kia thì con cũng có đi vô thành phố Hồ Chí Minh là một thời gian. Cũng muốn dạng như mình cũng muốn để biết thêm một, tại lúc đó con không biết hòa âm đồ, không biết gì, chỉ biết đánh thôi chứ không biết hòa âm. Rồi con cũng vô đó là được đi học hỏi thêm một thời gian, rồi xong cái tại con đi thì ngày đó không có ở, không có cái chỗ, phải mướn phòng trọ rồi xong ở con mình. Mà nếu muốn đi show là không ai chở. Ở trong Sài Gòn thì muốn đi show là phải có xe chở, chứ không sao mình đi được. Chứ không, lúc thời đó là chưa có Grab mà, thời đó chưa có Grab thì đi không được. Xong rồi bắt đầu lúc thời đó con vô đó thì cũng có mấy chú giúp đỡ, chú Lê Tứ rồi nghệ sĩ ưu tú Lê Tứ rồi giúp đỡ, nhưng mà bên cải lương để con vô đợt cải lương. Nhưng mà vô đó thì một thời gian cũng không có ai ấy được, với lại lúc đó con đang học ở trường Đại học Khánh Hòa, con học kho nhạc cụ dân tộc, học kho đờn bầu nên là con về đây luôn, về đây con học luôn. Thì về sau rồi con cũng có thu âm rồi cũng dạng như mình cũng ước mơ là mình đánh được nhiều nhạc cụ gì mà sao mình không có hòa âm được. Thì bắt đầu giờ học hòa âm. Con cũng học chứ, con học lúc đó là bắt đầu vô gặp ai cũng hỏi, gặp ai mà biết hòa âm là con hỏi. Hỏi mỗi người chỉ chút ít, rồi xong rồi tích lũy kinh nghiệm lại, rồi con mới đi nhà nói ông ba bây giờ con tính xây cái phòng thu. Ông ba nói giờ nhà làm gì có tiền xây phòng thu. Đầu con cũng không nói gì, nói chung mình cũng ước mơ vậy thôi, không nói gì. Rồi xong con tự đi làm cũng là từ năm lúc mà con ước mơ phòng thu là 2015 là con tích lũy từ lúc đó cho tới là cuối năm 2020 con mới xây được. Tích lũy 5 năm rồi, hơn 5 năm thì mới xây được, nhưng mà xây được chỉ thôi chứ cũng cái phòng thì được, nhưng mà trang thiết bị ở bên trong thì cũng chưa. Phòng thu con bự không? Bự. Phòng thu thì đây ở đây. Phòng thu con được bao nhiêu mét không? Dạ 12 mét. 12 mét. Nhưng quan trọng thiết bị á, đúng không? Thì thiết bị thì nói chung là cũng hiện tại giờ thì con phối nhạc được, chứ nếu mà thu các nhạc cụ dân tộc thì cũng phải còn cần thêm mấy thiết bị nữa. Nhưng mà bây giờ thì cũng chưa có đủ điều kiện để sắm hết cái đó. Hôm bữa con sắm được, con đầu tư phòng thu này hết nhiêu tiền? 10 triệu không? Dạ cũng hơn. Hơn hả? Dạ. Trang thiết bị bên trong thì như máy tính rồi thì con cũng có rồi. Con thì lúc đó con cũng mua, nhưng mà mua cũng loại cũng không mạnh, và do mình biết làm thì mình chăm chế mình làm thôi, chứ mỗi lần mà chở render file ra lâu lắm. Tại vì nó không mạnh á, chừng lót tiếng rồi lên nó cũng lâu. Nó không mạnh thì mình làm nó hơi chậm. Thì thôi chắc chú nghĩ là hy vọng ha, hy vọng là sau cái chương trình show diễn cuộc đời lần này thì sẽ có rất nhiều và đông đảo bà con cô bác mạnh thường quân từ khắp nơi gần xa cũng sẽ ủng hộ cho bạn Ngọc Thịnh
Hậu Thịnh năm nay 21 tuổi đúng không con? Dạ. Con kìa con được con đạt được cái kỷ lục gia châu Á năm nào? Dạ 22. Con là 21, 22 là đạt hai cái kỷ lục luôn, một cái. Rồi năm 2011, 2012 là cách đây gần 10 năm á. Dạ, đó là 12 tuổi. Dạ. Rồi 12 tuổi ra được kỷ lục gia châu Á mà. Dạ. Rồi mà không có điều kiện, nếu mà lúc đó không có điều kiện là có người chăm sóc thì giờ này chắc là có cái việc bạn thấy không đó, cuộc sống đúng là thực sự luôn có những. Chứ nếu mà một cậu bé 12 tuổi mà kỷ lục gia châu Á mà nếu có Mạnh Thường Quân hay có người đỡ đầu thì chắc giờ này là khác lắm rồi. Rồi nghe thấy thương không? Thôi thì chắc chú cũng không biết làm sao, nhưng mà hôm bữa thì chú có hỏi đó, hỏi con thích cái gì, chú cùng chú đâu có biết là con mê cái phòng thu dữ vậy. Biết mê phòng thu thì chú kiếm một số thiết bị rồi chú mua tặng con. Nói là con thích cây đàn kìm nên đây là cho Nga. Con có một cây đàn kìm. Là cây đàn kìm đó là từ lúc mà sư phụ con còn sống á. Là 21 á, là ông còn sống tặng con một cây. Lúc đó con không có mua. Ông tặng con một cây thì con làm thì cũng hòa âm vậy á. Nhưng mà cái cây đàn kìm đó là nó phải từ cách đây chắc phải tầm cỡ 40 năm á. Thì trong đó nó có cái lò xo, nếu mình đụng gì là nó sẽ rung, kêu nó kêu dữ lắm, mà nó kêu nó thu vô luôn cái tiếng mít đó thì mình đâu có làm được, mình đâu có thu âm được. Thì cũng ráng, ví dụ mình thu một câu mà nó bị vậy thì mình cứ cắt, mình thu đi thu lại miết vậy á. Chừng nào nó được thôi mình mới giao cho khách. Rất là lâu nên là con nói lấy cái con xin để là đợt đó chú hỏi, thành ra con nói là ấy cái đàn kìm để con thu nó khỏi bị nữa. Thì ngày mai thì chiều nay cái đàn kìm nó mới tới, cái xe kia nó mới chạy ra tới. Thì, rồi chú nghĩ chắc như con này mà nếu mà con làm cái phòng thu ở đây á, thì ở đây cũng đâu có bao nhiêu người thu đâu ta, có khách không con? Thì ý là cũng nói chung là giờ cũng nhờ các anh chị và nghệ sĩ, nói chung là ở Sài Gòn là nhiều. Rồi Sài Gòn mà gửi ra đi thu á? Ở Sài Gòn gửi bản hòa âm, con hòa âm thôi. Con hòa âm làm trên phần mềm á. Con đánh nhạc cụ dân tộc rồi đánh hòa âm bài ca khúc luôn. Dạ đấy. Cái đó thì lót có một cái bộ, nếu mà nói về chuyên môn thì nó sẽ có một cái bộ nhạc cụ ảo để mình làm trên máy tính đó. Mình dùng cái bàn phím của organ để mình làm trên máy tính, mình chọn tiếng trên đó hết. Không thì bây giờ không biết ha. Con hay là giờ con vô lại Sài Gòn đi. Không, con vô Sài Gòn đi, chú giúp cho con, chú tạo điều kiện cho con. Giống như là giờ chú giúp cho chú Thanh Điền vậy đó. Chú con vô Sài Gòn đi rồi xong rồi chú tạo điều kiện cho con, kiếm cho con cái chỗ ở rồi. Chắc là chú nhờ mấy anh bên kỹ thuật bên công ty làm cho con cái phòng thu. Rồi con kiếm sống, rồi lúc nào con đủ tự lực cánh sinh rồi thì thôi. Được không? Không, chú nói nghiêm túc á. Chứ còn bây giờ là chú giúp con một cái chương trình show diễn cuộc đời thì có thể là kiếm đâu đó vài chục triệu hay kể cả 100 triệu đi nữa, nhưng mà một lần thì sau này con cũng chưa chắc là con đã có cái. Tại vì chú thấy con rất là giỏi luôn, 12 tuổi đã là kỷ lục gia châu Á rồi, mà bây giờ coi như là thì thôi xem như là chú chú giúp rồi con vô, nhưng mà con vô thì sao ta, không biết. Chứ chắc đó tính sau quá. Rồi con cũng muốn đó, chú nghĩ vậy đó. Vô chú kiếm cho cái chỗ ở đó, cũng gần chú Thanh Điền luôn, hai chú cháu qua hủ hỉ. Còn phòng thu thì tại vì con ở trong kia mới có mối thu. Giống như anh gì Xuân Hòa vậy đó. Xuân Hòa bây giờ cũng sống nhờ phòng thu. Bà con người ta thương, với lại con cũng còn đi biểu diễn đâu được. Anh Hòa thì ảnh là thu hát nhiều chứ không có hòa âm, con thì hòa âm nhiều. Thì bây giờ hoặc là chú sẽ đầu tư cho một cái phòng hòa âm cho con làm. Lâu giờ thì con hay làm, nếu mà làm nhiều, nếu mà con hay làm thì làm con đó, con hay hòa âm gì đó chứ ông anh nãy mới đi vô.
Anh đó thì ở Đà Nẵng. Anh ở Đà Nẵng thì anh em thì cứ liên lạc qua điện thoại, có gì cứ trao đổi với nhau. Anh làm gì? Anh đó là anh ngày mai ông đánh cho ông đệm cho con đánh với nhạc cụ. Anh có khiếm thị không? Dạ anh cũng khiếm thị. Khiếm thị luôn? Ồ. Tại bạn con thì khiếm thị. Chú nghĩ là nên chắc có khi phải vào Sài Gòn thì con mới có điều kiện á. Thì có khi là chú thôi giờ chú làm cái phòng thu, chú làm cái phòng bên chú có phòng âm phối khí mà đúng không? Thì con qua đó con làm cho rồi xong rồi hàng tháng này trả lương cho con. Đó là rồi có con đi biểu diễn thêm. Đó, được không? Còn ăn ở thì chú lo. Thì đó, chú nghĩ vậy. Chứ bây giờ nếu mà con đầu tư cho một cái phòng thu mà một cái phòng mà thu rồi hòa âm phối khí mà chuẩn là cũng hơi khó đó nha. Nhiều tiền á, chứ không ít tiền đâu. Thì sẵn bên chú có thì có gì chú tạo điều kiện con vô con làm hàng tháng rồi lương rồi thu nhập nó đều đặn rồi gửi tiền về cho ba mẹ. Trời ơi, cái gì mà 3 người mà làm đủ thứ một tháng kiếm có 5 triệu sao sống trời. Thôi cái đó mình bàn sau ha. Thôi giờ tập trung cho cái chắc mời chú các anh chị vô con giờ lên hội hay là vô đó coi thử con mở lót tiếng lên cho khán giả coi. Cái phòng thu cái phòng là coi cách người khiếm thị lót tiếng lên để làm hòa âm như thế nào. Con vô đi, con vô cho mọi người xem đi. Con tự đi được không? Dạ. Rồi xong cái mình qua thăm mẹ con đang ở bên kia đúng không? Rồi mình qua thăm mẹ con luôn. Rồi ok. Con bật điện lên con. Đó, thấy con đang tập. Rồi đầu tư cái phòng cũng dễ thương quá ha. Mấy anh em dạng biết con gì ở Sài Gòn mấy anh làm giùm cho con đâu biết rõ. Cũng đẹp á, chú thấy cũng khang trang. Mấy ông làm giùm rồi mấy ông cũng hỗ trợ là chính. Hỗ trợ chứ phòng thì mấy ông hỗ trợ. Nhưng mà con thì chú nghĩ con phải đi biểu diễn đồ thêm nữa. Con ít biểu diễn. Đúng không? Cái nghề của mình con biết nhiều nhạc cụ. 12 nhạc cụ là gồm cái gì con nhớ không? Dạ con 14. 14. Quên 14 nhạc cụ là gồm cái gì? Dạ con đánh trống. Còn đánh trống. Đàn guitar vọng cổ, đàn sến, đàn cò, đàn tranh, đàn kiều. Dạ. Thì giới thiệu các nhạc cụ thì con sẽ đánh được trống, rồi đàn guitar phím lõm, rồi đàn sến, đàn cò, đàn organ, đàn tranh, đàn kìm, đàn bầu, rồi đàn violon. Đàn bầu là chắc chắn được, con học khoa đàn bầu đúng đàn không? Bầu. Dạ. Rồi thổi tiêu, rồi đàn gáo. Nói chung là nếu mà con mà tính hết ra thì con còn một số nhạc cụ con chơi được như ca dông rồi thổi kèn rồi con chơi được, nhưng mà những cái nhạc cụ đó mình chưa có thành thạo lắm nên con không có tính vô cái danh sách nhạc cụ của con, chứ nếu mà tính hết thì chắc cũng tầm cỡ 18. Vậy hả? Dạ. Tức là những cái thứ mình chơi gọi là biết chơi thôi chứ không phải là chơi thuần thì con sẽ không tính vô. Dạ. Biết chơi thì con sẽ không tính, còn những cái con đã tính vô thì nó sẽ. All F4, top D. Item 2, item DD. Enter, shell folder. T, thin, M, T, thin red, T, thin M, Enter, shell folder, blank, doughboy.rtp. Enter. Reverb. Reverb. Còn đang đốt lên. Dạ, đang đốt lên. Thì bây giờ là bàn phím nó đang không, giờ con cắm cái dây này. Bây giờ con rút cái dây này ra. Dây này là dây cắm bữa qua con cắm vô để cho mấy anh chị để tập mấy cái bài của chị Uyên đưa. Để đây. Giờ là cái tiếng nó sẽ im. Dạng mượn cái bàn phím thôi chứ nó không có tác dụng gì hết. Context menu to navigate press over down arrow J, jump to marker slash region submenu J, tab tempo, measure escape, movement menus, Bobo reverb V6 621 red. Rồi cái đàn này của con nó rồi lâu lắm rồi nè, nó xét luôn cái lưới luôn này. Dạ, thì cũng lâu lắm rồi. Trời, bữa Please bring one arm 0 items, tab tempo. 2
contact arms, 0 items, tap tempo. Đó là con chọn tiến trình này, chọn sao thì nó sẽ đến 1 piano, get 1 arms, 0 items, tap tempo. đại khái. Ví dụ mình muốn sẽ thao tác Two contact arms, 1 dễ piano. thấy một số cái, ví dụ như Hold enter. Project settings dialog. chọn tempo cho bài hát. Tap OK button. Tap cancel. Tap save as tap. Project sample rate. Tap edit combo 44100 611. Tap project PPM edit 120.000. Đây là 120, ví dụ giờ mình muốn chọn 65 cho bài hát. 0 blank blank. 65. 65. Tap time signature edit 4 type of text. Đây là ô nhịp 44. Tap slash edit 4 type of text. Đây có thể mình enter vô. Enter. Tap tempo. Two contact arms, 0 items, tap tempo. Mình 1 piano, get 1 arms, 0 items. nếu mình muốn thu track này thì mình bấm thu. Art record, tap tempo. Khá là sẽ thu một Stop, tap tempo. câu như vậy rồi bắt đầu mình sẽ Blank, 2 contact arms. Blank, 4 contact arms, 0 items, tap tempo. Blank, 504 CHP 4. Blank, 6 contact arms, 0 items. Blank, 504 CHP 4 1826 volt, Lincoln arms, 0 items, tap tempo. thu thêm một track nữa để khán giả biết hòa âm như thế nào. Art record, tap tempo. Khá như vậy Please stop, tap tempo. mình sẽ thêm một số đường nữa là nó sẽ ra một cái đoạn hòa âm. Blank, 4 contact arms, 0 items, tap tempo. Blank, 3 string 1 arms, 0 items, tap tempo. Art record, tap tempo. Please stop. Blank, 2 contact arms, 0 items. Blank, 6 contact arms, 0 items, tap tempo. Art record, tap tempo. Please stop, tap tempo. Đại khái cách làm Ok, của rồi. những người khiếm thị nó sẽ là có một cái giọng đọc để hỗ trợ cho người khiếm thị. Dạ đúng rồi. Tại có một số cô chú anh chị có hỏi là người khiếm thị làm sao hòa âm được, thậm chí là có một số cô chú là không tin là người khiếm thị là có thể hòa âm được. Tôi nghĩ là người khiếm thị hòa âm trên dòng hòa âm thì được, nhưng hòa âm phối khí trên phần mềm là không được. Thì hôm nay Ngọc Thịnh cũng thị phạm cho các cô chú có thể xem qua được một ít để hiểu hơn về người khiếm thị làm hòa âm như thế nào. Rồi thôi chắc có lẽ bây giờ mình di chuyển qua bên chỗ cái hội nơi mà bố mẹ của Ngọc Thịnh làm việc mỗi ngày ha. Rồi sang đó vừa trao đổi nói chuyện với tâm sự thêm, với lại nghe nói mẹ Ngọc Thịnh cũng hát hay lắm. Mẹ hát cũng tốt. Hát cũng tốt, mà cũng là người để coi như là truyền cảm hứng cho Thịnh để theo âm nhạc. Mẹ là ngày xưa nếu con mà tối á, là mẹ là người ngồi dò bài cho con, tại đờn cổ nó rất là nhiều bài. Bài thì nó rất là khó, như có những bài như mấy bài Bắc nó dài tầm khoảng cỡ mười mấy phút một bài. Một mình hồi đó học đâu có thời gian mà lên nhà thầy ở, thì đâu có chi phí đi xe đi lên đi xuống. Rồi bắt đầu thầy cứ ghi âm bằng cái máy cassette á. Xong cầm về nhà là nhờ mẹ là mở đi mở lại để con có thể nghe thuộc được. Bữa mình vừa quay cái clip lên là bà con ủng hộ quá trời luôn á con. Chú hy vọng rằng là ngày mai vào lúc 18 giờ ngày mai vào lúc 18 giờ ngày 29 tháng 3 thì chương trình Show diễn cuộc đời cùng với bạn Ngọc Thịnh sẽ diễn ra tại Champa Island Resort, và hy vọng rằng là
rất hy vọng đông đảo khán giả ở Nha Trang ủng hộ cho Ngọc Thịnh, bởi vì mình cũng nhận được rất là nhiều cái ý kiến của quý khán giả ở khu vực Nha Trang, Khánh Hòa và Ninh Hòa cũng nói Ngọc Thịnh giỏi lắm chú ơi, chú giúp cho bạn Ngọc Thịnh đi. Thì cũng mong là ngày mai thì sẽ tiếp đón quý vị có khoảng 300 ghế tại Champa Island Resort. Và những quý vị các bạn ở xa thì có thể ủng hộ cho Ngọc Thịnh bằng cách là liên hệ với bạn Nga Xoài Chua, fanpage của Nga Xoài Chua, hoặc là số điện thoại của bạn Nga Xoài Chua là đầu mối duy nhất của chương trình 0936 842 505. 0936 842 505 đó là số điện thoại của bạn Nga Xoài Chua. Và sau khi chương trình diễn ra xong rồi thì mình cũng sẽ cung cấp cho quý khán giả là cái số tài khoản của của Ngọc Thịnh để quý vị các bạn sau này có tiếp tục đóng góp thì đóng góp. Còn bây giờ trước cho chương trình show diễn cuộc đời thì mọi đầu mối thì quý vị các bạn vui lòng liên hệ với bạn Nga Xoài Chua. Thì Coleman rất là cảm ơn cái tấm chân tình của quý bà con cô bác. Trước giờ các cái chương trình của mình từ tập 1 cho tới đây là tập thứ 13 rồi. Còn tập thứ 12 chứ. Tập thứ 12 rồi, còn 2 tập nữa. Thì cũng mong nhận được sự ủng hộ của quý bà con cô bác trước đây. Chương trình của Xuân Hòa thì chương trình của của Ngọc Thịnh thì có sự tham gia của anh Thanh Điền. Coleman cũng lần đầu tiên mua vé máy bay cho anh Thanh Điền bay từ thành phố Hồ Chí Minh ra. Mắc cười ổng, chứ sợ mình sợ ổng mệt, cuối cùng ổng nói bay gì lẹ quá, bay cho ổng bay vô trở lại bay ra lần nữa cho để cho nhanh. Chứ nó nhanh quá thấy không? Chưa đã. Thì có thêm Thanh Điền nữa, Thanh Điền cũng rất là vui sẽ cùng đồng hành với lại Ngọc Thịnh để có một cái show diễn cuộc đời thật là hấp dẫn và ý nghĩa. Và ngoài ra cũng xin tiết lộ với quý vị các bạn luôn, ngày sáng mai thì Coleman cũng mời luôn bạn Xuân Hòa cũng sẽ bay từ thành phố Hồ Chí Minh ra đây để cùng tham gia luôn. Chương trình tối mai chắc chắn là sẽ rất đặc sắc, rất là vui, và hy vọng là sắp tới thì cái sân khấu The Lighthouse ở Coleman Kitchen của Coleman cũng sẽ sáng đèn vào những ngày cuối tuần để có sân chơi cho các bạn khiếm thị những cái tài năng như thế này, thật là rất là đáng tiếc. Và bây giờ thì mời quý vị các bạn cùng đi theo Coleman và Ngọc Thịnh sang cái nơi làm việc của mẹ Ngọc Thịnh, và chúng ta sẽ có một cái video kế tiếp. Xin chào tạm biệt. Alt F4, desktop, folder view. Alt F4, shut down.